gần 16.000 F0 trong cả nước. Hà Nội, Hải Phòng dẫn đầu ca mắc mới. Ngày 3 tháng 1, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 15.916 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh thành, với 11.017 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục vượt 2.000 F0 trong ngày, tiếp đó là Hải Phòng với 1.749 trường hợp mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 1 đến 16 giờ ngày 3 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.936 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 15.916 ca ghi nhận trong nước, giảm 998 ca so với ngày trước đó. Tại 60 tỉnh thành phố, có 11.017 ca trong cộng đồng. Cụ thể Hà Nội 2.100, Hải Phòng 1.749, Tây Ninh 919, Vĩnh Long 842, Cà Mau 821, Khánh Hòa 786, Thành phố Hồ Chí Minh 662, Bình Phước 619, Bình Định 547, Trà Vinh 517, Bắc Ninh 460, Bạc Liêu 330, Thừa Thiên Huế 321, Hưng Yên 285, Bến Tre 267, Lâm Đồng 255, Hà Giang 236, Thanh Hóa 224, Quảng Ninh 189, Hải Dương 177, Gia Lai 172, An Giang 168, Quảng Ngãi 161, Nam Định 160, Đà Nẵng 159, Hòa Bình 158, Kiên Giang 156, Quảng Nam 153, Sóc Trăng 150, Cần Thơ 140, Đồng Tháp 132, Bình Thuận 126, Sơn La 111, Nghệ An 106, Thái Nguyên 99, Vĩnh Phúc 99, Phú Thọ 94, Hậu Giang 94, Bắc Giang 84, Hà Nam 78, Bình Dương 75, Bà Rịa, Vũng Tàu 73, Đồng Nai 72, Thái Bình 70, Đà Nông 65, Bắc Cạn 64, Yên Bái 64, Lạng Sơn 59, Tiền Giang 58, Quảng Bình 55, Quảng Trị 53, Lào Cai 51, Long An 50, Ninh Thuận 40, Ninh Bình 39, Kon Tum 34, Tuyên Quang 29, Cao Bằng 28, Điện Biên 23, Lai Châu 8. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.629 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 5, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.778.976 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 18.040 ca nhiễm trong đợt dịch thứ 4. Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.773.170 ca, trong đó có 1.394.340 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 504.859, Bình Dương 290.996, Đồng Nai 98.132, Tây Ninh 77.921, Hà Nội 51.731. Về tình hình điều trị, trong ngày có 24.461 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.397.157 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.427 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.496 ca, thở oxy dòng cao HFNC 979 ca, thở máy không xâm lấn 162 ca, thở máy xâm lấn 771 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 2 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 1 ghi nhận 190 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 31, An Giang 19, Đồng Tháp 14, Vĩnh Long 13, Cần Thơ 13, Tây Ninh 12, Bình Dương 11, Bến Tre 10, Bình Phước 9, Bà Rịa, Vũng Tàu 9, Sóc Trăng 8, Tiền Giang 7, Cà Mau 6, Bình Thuận 5, Bạc Liêu 5, Huế 4, Long An 3, Bình Định 2, Trà Vinh 2, Khánh Hòa 2, Kiên Giang 2, Hậu Giang 2, Phú Yên. Một trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 222 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.021 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Đến nay, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 1 có 594.568 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 153.596.950 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.796.499 liều, tiêm mũi 2 là 69.285.967 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 6.514.484 liều. Bộ Y tế cho biết, hiện tiếp tục chỉ đạo, hướng dẫn cho nhân viên y tế và chính quyền cơ sở để tổ chức tốt điều trị tại nhà, tại cơ sở cho người nhiễm SARS-CoV-2 có nguy cơ thấp và trung bình, tránh tình trạng dồn lên bệnh viện các tuyến gây quá tải. Rà soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế, có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động. Đồng thời tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này, chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.